Ok, chào mừng anh em quay trở lại với kênh Zatan Gaming của mình nhá. Thì hôm nay cũng là ngày thứ 7 mà server anh em ơi, ngày cuối cùng trong cái series gọi là tuần đầu đô top tại cái server này anh em ạ. Đấy, thì ngày thứ 7 thì chúng ta sẽ có cái gì? À, ngày thứ 7 thì chúng ta sẽ mở pet nha anh em nhá. Đây, anh em có thể thấy là nó sẽ hiện dấu đỏ lên đây. Đấy, và nó tặng cho anh em là tầm 3 quả trứng để anh em up. Đấy. Thì ok, bây giờ mình sẽ up luôn để xem là liệu nó có ra được cái con gì gọi là đẹp đẹp dùng tạm được không nhá anh em nhá. Ok, nói chung là đây không khác gì một đống rác anh em ơi. Không dùng được con nào rồi. Cái gì thế này? Thêm một gánh nặng à? Thêm một gánh nặng thì khó rồi. Ong xong lại còn ấy nữa. Ui ôi. Chịu rồi anh em ơi. Dùng tạm con ong này vậy nhá. Đây. Liên kích với cả thể chất. Ok anh em nhá. Đấy. Thì về cái chức năng pet này thì anh em có thể gọi là up con pet ở bên trong cái căn cứ bồi dưỡng này nhá anh em nhá. Đấy, và một điều đặc biệt là ở đây là anh em có thể đổi tên căn cứ bồi dưỡng. Đấy. Một gọi là thông báo nhỏ, không phải ai cũng biết anh em ạ. Đấy. Anh em nhá. Nhiều khi anh em không để ý đâu, ở đây là đổi tên được đấy. Ok chưa? Bây giờ thì anh em có thể up giữa các pet của anh em. Đấy, như thế này. Đấy. Hoặc là anh em sẽ đi gọi là mượn người khác để anh em up. Đấy. Thì ok. Đây. Anh em muốn gọi là tăng cộng sự thì anh em bấm vào đây. Đấy. Đấy, có những người đã yêu cầu cộng sự này. Đây. Đấy, mình cũng sẽ gửi lại luôn. Đấy. Hoặc là mình có thể chấp nhận nhá. Ok chưa? Đã chấp nhận này. Đấy, để xem họ có con pet nào không. Đây. Họ chưa đưa lên con pet nào cả anh em ạ. Đấy, cũng giống như mình này, mình chưa đưa lên con pet nào. Thì ví dụ mình muốn đưa lên một con pet để cho người khác up thì anh em bấm vào dấu cộng ở đây thôi. Đấy. Xác nhận này, đưa lên nhá. Anh em cứ chủ động đưa lên. Anh em có bao nhiêu pet thì cứ đưa lên đi, ai up thì up, bởi vì là nó có cái thành tựu là cho người khác mượn pet để họ up anh em nhá. Đây. Anh em bấm một cái cuốn sách này. Đấy, có chỗ thành tựu đây này. Đấy, rất nhiều thành tựu gọi là để giúp anh em nhận cái này gọi là tranh. Trái chanh vàng đấy anh em ạ, gọi tắt là chanh đi. Đấy. Thì cái này dùng để tăng level cho pet nha anh em nhá. Đấy, ok chưa? Đấy, và anh em cứ hoàn thành thành tựu thôi. Cái này thì đây nhá, có cái thành tựu gì nhỉ? Cho mượn thú cưng bay đâu nhỉ? Đây. Tích lũy cho mượn thú cưng bay. Đấy, nó sẽ tăng dần lên nhá anh em nhá. Đấy, 10, 20, 30 xong rồi gì với 500 lần luôn cơ. Đấy. Anh em nhá, nên là anh em cứ chủ động cho lên đây. Đấy, và cũng không nhất thiết là phải khóa, trừ những con mà anh em muốn cho gọi là bạn bè gọi là thân thiết gì ấy up thì anh em có thể bấm nút khóa này. Đó. Bấm nút khóa này thì sao? Thì là những người khác mà ví dụ sang nhà anh em mà thấy một con khóa ở đây đúng không? Thì anh em thì họ sẽ không up được. Đấy. Họ muốn up thì họ phải mở khóa nhưng mà phải yêu cầu anh em mở khóa con đấy. Mở cho riêng họ thôi. Anh em hiểu chưa? Đấy, những ai yêu cầu thì mới được up cái con khóa này. Đấy anh em ạ. Nó vẫn treo ở trên kệ nhưng mà không up được. Đấy, nó là như thế nhá anh em nhá. Đấy, nhưng mà mình thì cũng chả khóa rồi. Ai thích up gì thì up nhá. Đấy. Để tăng cái thành tựu lên là được. Ok chưa? Anh em cũng chịu khó đi up pet của người khác nữa nhá. Đấy, ví dụ có thể chat lên kênh thế giới này gọi là xin up pet này, ai có pet ngon không nhở? Xem mà ôi, mở ngày đầu thì toàn gì anh em ơi. Đấy. Cái gì đây? Trông này. Trông nó tan hoang nhỉ. Mình kiếm con ong này khéo là vẫn đỏ. Kiếm được con ong này khéo vẫn hên đấy chứ nhỉ. Nhìn mấy con của anh em trông nó tàn hoa bại liễu quá anh em ơi. Đấy. Ok, bây giờ thì tiếp tục với cái chức năng khác à. Đấy. Bồi dưỡng thú cưng bay. Đấy. Sau khi anh em gọi là cho hai con pet mà nó gọi là hấp diêm nhau ở trong này thì anh em có thể nhận được cái trái trứng. Đấy, sau vài phút thì đấy. Mình sẽ xào luôn nhá. 5 phút thì nó sẽ ra thôi anh em ạ. Đấy. Đây, thì anh em sẽ ra đây anh em up. Ok chưa? Cái này thì nó sáng sáng lên là anh em thấy thôi. Và cái chuyển sinh thú cưng bay là có ý nghĩa gì? Đấy. Thì đầu tiên anh em phải để ý cho mình nhá. Con pet ngoài ba cái dòng cơ bản là HP, phòng thủ và tấn công ra thì con pet nó còn có cả dòng tăng trưởng nữa anh em ạ. Đấy. Thì cái chức năng chuyển sinh thú cưng bay này đấy, nó sẽ làm gọi là để tăng cái chỉ số đấy nhá anh em nhá, chỉ số gọi là tăng trưởng. Đấy.
mỗi khi cái chỉ số tăng trưởng này càng cao thì cái tỷ lệ mà anh em lên cấp ấy thì các cái chỉ số HP, tấn công và DF này nó càng ngày nó càng cao anh em nhé. Đấy, ok chưa? Và tối đa nó là 1.5 anh em ạ. Đấy. Chuyển sinh này thì yêu cầu cái gì? Đấy. Nó sẽ yêu cầu cái viên thuốc màu xanh nước biển này. Đấy, anh em có thể kiếm ở đâu? Đây, nó sẽ có tên đây, viên thuốc chuyển sinh. Thì anh em có thể kiếm ở bên trong thang trời vườn mây, nhưng mà không biết server mở chưa nhỉ? À đây, đã mở rồi nhá anh em nhá. Đấy, chọn đồng đội. Đấy, nó sẽ gọi là ra vài đồng đội đây. Đây, có đồng đội VIP luôn. Đấy. Ok chưa? Vào trận này. Đấy. Và anh em khi đánh thang trời đấy thì mình sẽ nhắc nhẹ một cái ấy luôn, đó chính là chọn cái bút này nhá anh em nhá. Đấy, anh em để ý cái bút này, nó có rất nhiều bút này. Đấy, anh em đọc là hiểu thôi. Nhưng mà mình thấy cái bút mà gọi là ở vị trí số 2 và số 4 này nhận khiên này, vị trí số 1 và số 3 thì tăng 50% hồi kỹ năng nha anh em nhé. Đấy, đúng rồi, tăng 50% hồi tốc độ hồi kỹ năng. Đấy. Thì ý là người đằng sau này sẽ được hồi chiêu rất nhanh luôn anh em ạ. Đấy, nên là chủ lực của anh em, cái người mà gọi là gây sát thương chính ấy, thì anh em cho họ đứng sau nhá anh em nhé, và chọn cái bút này. Nếu mà anh em chọn nhầm cái bút khác thì sẽ yếu hơn. Đấy, ok chưa? Cái này thì chắc là mình chưa nhắc anh em bao giờ. Đấy, nên là hôm nay mình nhắc luôn nhá. Đối với những anh em gọi là từ server mới đến cả những anh em mà vẫn đang trong quá trình neo cái tí luyện sang trời này, ok chưa? Đó. Khi đi thang trời này gọi là đi xong thì nó sẽ mở khóa phần thưởng cho chúng ta chọn đây. Nhưng mà mình chưa đi qua cái map 1 nên là chưa thể hiển thị được nhá anh em nhé. Đấy. Và ở bên trong cái thang trời này nó sẽ có cái viên thuốc ở con pet mà mình nói đấy anh em nhé. Đấy, viên thuốc chuyển sinh ấy. Ok chưa nhá. Đấy. Và sau này anh em đi tuyết ở bậc 9 bậc 10 hay sao ấy là bắt đầu cũng xuất hiện cái viên thuốc chuyển sinh đấy nha anh em nhé. Ui ôi, đây là hơn 11 giờ nhá anh em nhé, hơn 11 giờ Việt Nam này. Đấy, anh em nhìn đi, quả server mới này. Ui, căng kèo chưa, đông chưa, được rỡ chưa, không biết được bao nhiêu ngày. Ai thằng nhảy bãi của mình ấy, láo thật đấy. Hình như là bút xong rồi cướp à, đấm ngay anh em ơi. Lại cướp à? Sang bón phân xong rồi húp luôn bãi hồ lô của mình. Tài rồi, quá tài rồi. Ok, tiếp tục nào. Và còn một số cái nhỏ lẻ bên trong thú cưng bay này nữa. Ví dụ như là anh em có thể xem tỷ lệ bồi dưỡng. Đấy, tỷ lệ bồi dưỡng đây. Ví dụ anh em đấy, ví dụ như mình up 2 này đúng không, thì nó sẽ có cái tỷ lệ bồi dưỡng ra những cái con gì khác. Đấy, ví dụ nhá, cái con này nó tên là gì nhỉ? Bóng dừa, và con này tên là chiến binh mật ngọt. Ok, anh em sẽ chọn đây này. Đấy, bóng dừa này, chiến binh mật ngọt đâu? Đây, đấy. Nó sẽ gọi là cái trái trứng của nó ấy, sau khi nó mở ra thì sẽ gọi là 48% tỷ lệ ra cái con bóng dừa này, 28% tỷ lệ ra con ong này. Đấy. Và vẫn có tỷ lệ ra toàn bộ những cái con đấy khác, nhưng mà rất thấp nhá anh em nhé. Đấy. Những cái con 7 màu này nó vẫn có thể ra thôi anh em ơi, nhưng mà nó tỷ lệ nó hơi thấp. Đấy. Ok, và đầu game thì anh em nên chọn con pet nào để up. Nếu mà anh em có thể gọi là xin được gọi là nguồn nai thì mình nghĩ là đầu game mà anh em chơi lỏ vẫn neo ải ấy, thì anh em up con Michano này nhá. Đấy. Còn cái server mới này ấy, không còn cái con tướng tinh mà là kháng hiệu ứng xấu. Đấy. Nên là bây giờ anh em muốn chơi lỏ thì lại phải chơi ngày nắng. Nói chung là mình chả thích chơi lỏ ở cái server mới đâu anh em ạ, không khuyến khích nhá. Đấy. Anh em thích thì up mấy cái con pet 7 màu này. Đấy. Còn anh em mà muốn xem chi tiết từng con pet cho từng hệ thì anh em tìm lại video cũ của mình nhá. Mình đã nói chi tiết về pet trong một cái video riêng của anh em ấy. Đấy. Còn bây giờ gợi ý cho anh em server mới, cứ up tạm mấy cái con 7 màu mà chơi tạm nhá anh em nhá. Đấy. Còn mấy cái con anh em nào hướng đến kiếm, cung kiếm thì up ong nhá anh em nhá. Đấy, ok chưa? Up từ sớm thì sau này dòng pet nó đẹp sớm. Thế thôi. Đây, mình đã lở vào đây.
một quả trứng đầu tiên. Đấy. Quả trứng này thì màu này là sẽ nở ra pet bậc vàng nhá anh em nhé. Đấy, pet thì nó có 3 bậc. Bậc đầu tiên là bậc thường này. Đấy, bậc cao cấp này. Đấy, và bậc này tên là bậc hiếm nhá anh em nhé. Đấy. Thì có 3 loại đấy thôi. Pet màu xanh này thì sẽ nở ra cái màu vàng ấy. Ok, lại thêm một gánh nặng khác. Đấy. Bà già nhỉ nó. Ok nha bạn. Đấy, nó cứ ra cái dòng xám này. Đấy, dòng xám này là cái dòng giảm thuộc tính của anh em nhé. Đấy. Đây. Để mình xem nào. Hủy ra trận chưa? Đây anh em có thể check luôn ở trong này. Sát thương đồng hành của anh em đang 180% đúng không? Đeo con này vào nhá, nó có một dòng giảm này. Đấy. Đấy, còn 100%. Đấy. Thêm một gánh nặng. Nó chơi game ở cái server này chưa đủ nặng hay gì? Mà của game này cứ chôn mình như nào ấy. Ai để pet lên kệ cho like với rồi à? Bây giờ phải đi xin pet thôi anh em ơi. Đây, chả biết. Ui ôi. Không đây cái con nào đẹp anh em ạ. Ui. Toàn cái gì ấy. Biến thể này. Biến thể này thì cũng hơi hiếm này. Nói chung là biến thể thì không thể up được, chỉ có ngẫu nhiên ra thôi. Ôi rồi. Không có cái vị gì anh em ạ. Đấy. Ok, và một cái điều nữa mình gọi là lưu ý luôn cho anh em để tránh anh em gọi là mắc những sai lầm. Đó chính là khi anh em phân tách con pet nha anh em nhé. Phân tách hoặc reset pet. Đấy. Ví dụ con pet này anh em sẽ nâng lên level cao cao ấy, tầm 50-60 trở lên rồi. Thì khi gọi là reset hoặc là ấy, đây này anh em nhìn thấy không? Đấy anh em đọc hai này là anh em hiểu ngay. Nó sẽ chỉ trả 80% nguyên liệu tăng cấp thôi. Đấy, 80% nguyên liệu tăng cấp đó chính là cái trái chanh này. Đấy. Nếu mà anh em reset bằng đá quý thì anh em sẽ bị thọt, bị mất 20% chanh. Đấy. Còn anh em tiêu hao chất hoàn nguyên thì sẽ được hoàn trả đầy đủ nha anh em nhé. Đấy, thế nên là anh em khi nâng pet thì cũng phải chọn một con pet đẹp đẹp. Đầu game kiếm này rất khó bởi vì là chúng ta chưa thể đi tuyết quốc level cao được, và mua ở trong các shop thì nó siêu đắt. Đấy, đối với server mới nên là kiếm cái này cũng khá là khó anh em nhé. Nên việc anh em nâng pet nên là phải cẩn thận, và reset pet cũng phải cẩn thận. Đấy. Nếu mà anh em cứ reset linh tinh thì là anh em thọt cấp pet là quả đấy thì không ai cứu được nha anh em nhé. Con pet là một cái rất quan trọng đấy, cho con ác của anh em. Ok chưa? Và anh em có thể thấy là bây giờ thì server mới được gọi là hút máu rất nhiều. Không biết có hay gọi là ưu ái hay là hút máu anh em ạ. Bởi vì ở đây nó lại thêm một cái sự kiện nữa liên quan đến pet. Đấy. Ngày nào ra cái gì thì nó mở thêm luôn cái sự kiện để hút máu ngày đấy nhá anh em nhé. Đấy. Nên là anh em nào cày chay thì không vấn đề gì. Đấy. Còn anh em nào mà muốn gọi là tài nguyên lên nhanh đấy, thì lại phải đầu tư vào đây thôi. Đấy, bán cả trứng ở trong này 50 đô cho 4 trái trứng và 25 bánh. Ui dồi. Up 60 bánh trong 3 ngày nhận full chỗ này. Nhưng mà nói chung là cái lượng chanh thì nó cũng không nhiều lắm anh em ạ. Anh em nhìn này, nhưng mà lượng chanh thì thật sự là không nhiều lắm nhá. Đấy, chung là cũng cùi thôi, không đáng đầu tư gì ở trong này cả anh em nhé. Đấy, nhưng mà mua 1-2 trái trứng này mà mở hên xui thì anh em mua thôi. Đấy. Ok. Sau một đêm gọi là treo ải sấp mặt lìn thì bây giờ hiện tại mình mới lên được 10.900 mãi. Đấy, rớt xuống top 4 rồi anh em ạ. Đấy. Vẫn đang gọi là chill lên được nha anh em nhá. Đây, vẫn qua ải đây đúng không? Ok. Đấy, bây giờ thì hôm nay thứ bảy sẽ mở đấu danh rồi anh em ơi. Đấy, mở đấu danh thì nó sẽ có thêm một cái shop nữa anh em ạ. Đấy. Đây thì bây giờ mình sẽ đấu danh nha anh em nhá. Đây, sẽ bắt đầu từ đồng 3. Thì đây là toàn là bot thôi anh em ạ. Bot thì đánh mấy trận đầu thì lực chiến nó bé này thì anh em đánh dễ thôi. Đến cái lúc mà nó lên lực chiến cao cao rồi, vượt anh em rồi thì người sẽ gọi là thua thôi. Đấy. Này chỉ khởi động thôi nhưng mà chưa phải đánh người nhá. Thì như sau một hôm bắt đầu nó mới chia lại bảng là anh em sẽ gặp những người chơi khác đấy.
ở trong này gọi là danh niên server nhưng mà bây giờ đã đánh đến cái con boss mà nó có cái lực chiến ngang mình rồi anh em ạ. Đấy. Thì anh em nếu mà anh em muốn xét cái hành trang đánh nhau thì anh em có thể gọi là xét như mình này, nếu mà chỉ có các kỹ năng cam và kỹ năng vàng, đấy, chưa có kỹ năng đỏ nha anh em nhé. Đấy. Thì có thể xét 2 quả dưa và 2 kỹ năng thủ này, thêm một cái lấm tăng tốc nữa ở trên này nha anh em nhé. Đấy. Còn anh em có kỹ năng đỏ vào kỹ năng đỏ như là tước khí thì có thể thay vào nấm tăng tốc nhé anh em nhé. Đấy, ok chưa? Đấy, hoặc bom khói thì có thể dùng được. Còn 3 kỹ năng đỏ khác thì cũng bình thường thôi anh em ơi, cũng không khỏe lắm. Đấy. Ok, bây giờ thì sẽ tiếp tục vào đánh đây, đánh với gọi là một con boss 9 triệu lực chiến đi. Nói chung là vẫn hơi yếu so với mình anh em nhé. Ok, đây. Trên này là con boss 10 triệu lực chiến anh em ạ. Đấy. Trong cùng một bảng danh nhưng mà có nhiều thể loại nhá anh em nhé. Anh em có thể chọn một con. Đấy. Nếu anh em đánh thua thì anh em sẽ rớt xuống vàng 2. Đấy, anh em đánh thắng thì anh em lên bạch kim. Đấy, ok chưa? Đây, để mình xem là liệu có thắng không. Ok, con boss này có tước khí luôn anh em ơi. Đấy. Thua rồi nhá. Đấy. Thua nhưng không rớt à? Mình nhớ ngày trước là rớt mà nhỉ? Hay là ở trên bạch kim nó mới rớt nhỉ? Thì như thế nha mày. Đấy. Anh em cứ đánh đi nhá. Mặc dù là thua thì anh em vẫn nhận được cái thưởng khiêu chiến này. Đấy. 20 đèn và 5 cái điểm huy hiệu để anh em đổi xốp nhá. Đấy. Pet còn có cả set rồi. Đây, vàng 1 nha anh em nhá. Đấy. Ok, mình cũng không nhớ rõ lắm là ngày trước là thua mà bị tụt danh mà bây giờ lại không bị tụt nữa rồi anh em ơi. Đấy. Thì đây, sau khi anh em đánh 10 trận này, anh em có 50 điểm thì anh em có thể mua những gì? Thì hàng ngày mình sẽ luôn mua gọi là đèn thần nhé anh em nhé. Nó chỉ gọi là 25 xu đấy thôi. Đấy. Ok chưa? Sau này thì thưởng hàng tuần nó cho anh em cũng khá nhiều. Đây. Đấy, anh em có thể đọc ở dưới này, ví dụ như danh vàng 1 đây, thưởng này, mấy trăm điểm này. Đấy. Thì cái điểm này anh em sẽ tích anh em mua cái gì? Đấy. Thì đối với mình thì mình sẽ tích hẳn 4.000, mình mua võ hồn trước nhá anh em nhé. Đấy. Còn thức tỉnh này cũng quan trọng, nhưng mà tại sao lại mình chưa muốn mua sớm? Bởi vì bây giờ là cái nguồn cuộn của mình nó chưa có nhiều anh em. Đấy, bây giờ anh em mua thức tỉnh về thì anh em chỉ nhận được cái chỉ số ban đầu của nó là 10 hay 15% gì đấy thôi, nhưng mà đấy nó có tận 6 ô nha anh em nhé. 6 ô. Đây, khi anh em lên cấp 110 này, đấy, nó sẽ bắt đầu mở thức tỉnh nhá. Nó sẽ có 6 ô này, tấn công, phòng thủ này, kháng bạo này. Đấy, sát thương liên kích này, sát thương bạo kích này, đấy, hoặc là HP, đấy. Cần 6 cái cục như thế kia. Đấy, hoặc là anh em nào chơi sự kiện ở bên trong này. Đây, thì có tỷ lệ ra cái cục thức tỉnh nha anh em nhé. Đây. Đấy. Thì anh em chơi thì có khả năng ra thì anh em sẽ thức tỉnh sớm hơn những anh em khác. Đấy. Nhưng mà anh em không có cuộn đấy. Cuộn thì nó là cái gì? Để mình xem ở chỗ nào có. Đây. Trong này nhá. Đây, đó chính là cái cuộn này anh em này. Đấy. Thì cần rất nhiều thì bắt đầu nó mới cộng được nhiều nha anh em nhé. Còn đầu game thì anh em không có, kiếm cũng khá là khó. Đầu game này thì một số nguồn cuộn chỉ có mua như này thôi thì gọi là kiếm khá là khó. Đấy, về sau gọi là đỗ xe các kiểu thì cần xe ra cái cuộn đấy nữa cơ. Nói chung là đầu game thì anh em cứ kiếm một cái võ hồn bậc 2 trước. Đấy, để làm gì? Để anh em ngày 15 anh em sẽ ghép với võ hồn đỏ. Đấy. Ngày 15 ra võ hồn đỏ thì anh em có thể ghép bậc 1 và bậc 2 để lên võ hồn hồng nhé em nhé. Đấy. Võ hồn hồng thì chỉ số nó khá là căng. Đấy, hơn rất nhiều. Và đầu game thì cái lượng gọi là tài nguyên để nâng cấp cho võ hồn nó rẻ hơn lượng tài nguyên để nâng cấp cho thức tỉnh rất nhiều anh em nhé. Chỉ số anh em sẽ gọi là vượt trội luôn đấy. Ok chưa? Đấy. Đây là cái hướng đi. Đấy, để cho anh em gọi là gọi là có cái dự định sẵn để tránh ấy nhá. Còn những ác top thì họ nạp mà chục củ một event ấy thì họ có thể thích thức tỉnh kiểu gì thì họ thức thôi anh em ơi. Đấy, cái đấy thì tùy nha anh em nhá, nhưng mà vẫn ưu tiên võ hồn hồng trước anh em ạ. Ok anh em ơi,
Thôi thì sẽ bắt đầu gọi là tổng kết ngày thứ 7, ngày cuối cùng trong đua top này nhá anh em nhá. Đấy thì hiện tại là lực chiến của mình đang là 9,5 triệu anh em ơi. Đấy, top ải thì hiện tại là đang top 3, thua hai anh em top đầu là 1k ải. Đấy, còn anh em ở sau thì cũng chỉ kém mình vài trăm ải thôi. Nói chung là cũng chưa chắc là đã ăn được cái top 3 đâu anh em ơi. Đấy, ok. Và mình gọi là sau một ngày chịu khó up đi up lại. Đấy thì bánh thì còn có mỗi 2 bánh thôi, nhưng mà pet thì cũng chưa được con nào gọi là đẹp lắm. Đấy, được một cái con gọi là bướm này thì có dòng liên kích bạo kích, nói chung là dùng tạm được này. Đấy, cái dòng kỹ năng của nó thì dùng cũng được nhá. Còn các con khác này, đấy nói chung là cùi thôi nha mày, chưa được con 7 màu nào nhá. Đấy, nói chung là khá là đen, cũng chưa xin được giống nào xịn lắm anh em ạ. Thế nên là vẫn phải gọi là đợi một thời gian nữa. Đấy, và mình thì cũng trồng gần hết rau rồi, và hiện tại top rau mình đang là top 9 anh em nhé. Đấy, 7 tiếng nữa là tổng kết rồi. Đây, rau thì hết phân rồi, còn ít rau nữa anh em ạ. Đấy, nhưng mà hôm nay không vẽ ra phân nữa để mà trồng ấy. Phân được có vài bó thôi anh em ơi, trồng thêm được vài cai thì cũng không lên được top cao lắm. Nên là thôi cứ vứt đấy đã anh em ơi. Đấy, và sau một tuần thì mình cũng đã tích được gọi là đây, tài nguyên của mình tích được đây 88k kim cương hồng để gọi là chuẩn bị cho sự kiện thú cưỡi. Đấy, vé kỹ năng mà vé đồng hành để sau này xung kích. Nói chung là đến hôm đấy chắc cũng đủ thôi, đủ 8.000 vé thôi. Ok, quặng thì hiện tại là tích được gần 300k. Đấy, vé tăng tốc thì tích được 1k3. Đấy, ok chưa. Ngày mai thì sẽ xả quặng nha em nhé. Mai là event xung kích quặng rồi. Đây, lịch đây, xung kích công nghệ nha em nhé. Đấy, sẽ kiếm được thêm 8k búa nữa thì sẽ lên được gọi là cái thần khí này lên vài cấp nữa nha em ạ. Đấy, ok. Ở đây còn hai cái top nữa, đó chính là nhầm, còn cái top xung kích tướng tinh nữa thì đây anh em nhé. Đấy, xung kích tướng tinh thì vẫn là 130 lượt thôi, các anh em khác thì cũng đã đầu tư thêm. Đấy, hiện tại mình được top 6, thưởng xếp hạng sẽ được một cái lệnh à. Ok, trông cũng hơi cùi ấy. Thế ví dụ như là tính tạm thời nhá, tạm thời nếu mà tính top như này thì mình sẽ nhận được này 3 lệnh này, một lệnh ở đây là 4 lệnh này, và cầu nguyện xung kích 3 lệnh nữa là 7 lệnh. Ok nhé, tuần đầu tiên kiếm được 7 lệnh. Đấy, nói chung là cũng hơi ít. Đấy, chưa đủ để đổi cái gì nhá anh em nhá. Đấy, sang tuần thì bắt đầu lại kiếm thêm. Đấy, cũng không có gì phải vội cả anh em ơi. Đấy, và cấp bậc đèn hiện tại mình là đang chờ lên 20 nhá anh em nhá. Đấy, tận 30 tiếng nữa cơ. Đấy, thì mình sẽ bây giờ mình sẽ tích đèn để lên cấp 20 thì mình sẽ zone được cái đồ siêu việt này anh em ạ. Đấy, sẽ gọi là nhảy thêm được một chút bay nữa. Ok chưa. Đấy, mình thì đợt này lên đồ lên đèn 20 hơi chậm. Đấy, bởi vì là không chơi trong cái event. Đấy, trước nạp sự kiện nhiều thì có thể đổi thêm một chút vàng ở trong event nữa anh em ạ. Thì lên đèn 20 nói chung là rất sớm. Lần trước đua top thì ngày cuối cùng thì như là mình đạt gần 12 triệu lực chiến thì phải. Đấy, và đợt này thì cái sự kiện nó trùng với cái sự kiện rất nhiều đèn này, thế nên là cấp thì còn nhỉnh hơn cả đợt trước. Đấy, nó tùy theo anh em mà gặp những cái sự kiện nào thôi. Đấy, mỗi mùa đua nó một khác nhau anh em ạ. Đấy, thì ok, coi như là tuần đầu đua top của mình đến đây là kết thúc nhá anh em nhá. Anh em nào thấy hay để lại cho mình một like, một subscribe nhé. Cảm ơn anh em đã xem.